Bonjour à tous et à toutes. Bonne journée. Bienvenue au chaîne pour apprendre bien le français niveau débutant ou le français élémentaire pour les étudiants d'études niveau débutant. Et pour les étudiants de la matière en pédagogie de la langue anglaise, Université à Thái Nguyên. Chúng ta sẽ tiếp tục quay trở lại với video hướng dẫn học tiếng Pháp theo giáo trình Ante-Ego. Và trong học phần nói của chúng ta, đó là kỹ năng diễn đạt nói, chúng ta sẽ chủ yếu sử dụng hai giáo trình. Je parle français niveau AA, préparation au niveau AA du CECRL. Và giáo trình thứ hai đó là giáo trình communication processive du français. Về giáo trình Je parle français niveau AA trong phần thi tiếng Pháp của kỳ thi khẩu ngữ sơ cấp 1, sơ cấp 2, kể cả thi khẩu ngữ trung cấp 1, trung cấp 2, cao cấp 1. Thì các bạn cũng sẽ có 3 phần entretien dirigé, đó là phần các bạn vào giới thiệu bản thân, sau đó giám khảo examinateur sẽ poser quelques questions cho các bạn để các bạn les répondre. Thứ hai, đó là échange d'information, đó là chúng ta sẽ bốc cái card tờ nó có những cái từ để hỏi và các bạn sẽ phải đặt câu hỏi. Thứ ba đó là dialogue simulé, đó là các cái đoạn hội thoại, các bạn sẽ có các cái theme, các cái topic, các bạn sẽ chọn, các bạn tirage au sort một choisir, không được theo một cái hệ thống và các bạn sẽ phải demander décider quel thème tu aimes pour faire le jeu. Đó là nói đoạn hội thoại cũng giống như khẩu tiếng Anh thôi. Đó, thì trong về phần khẩu ngữ cao cấp trở đi thì các bạn sẽ có những cái, chúng ta sẽ không có cái échange d'information cũng như khẩu ngữ trung cấp, mà chúng ta sẽ chuyển luôn đó là monologue. Đó là chúng ta sẽ nói độc thoại, giống như kiểu là décrire votre appartement, décrire votre maison, décrire une journée habituelle, hoặc là décrire vos habits, vos habitudes de l'alimentaire, de l'alimentation, đúng không, vân vân như vậy. Thì chúng ta sẽ cùng học trong giáo trình Je parle français để bám sát được cái format thi của môn khẩu ngữ tiếng Pháp. Tại vì mình được biết đến bây giờ là tuần thứ 6 của các bạn K39 ngành sư phạm tiếng Anh học môn khẩu ngữ tiếng Pháp sơ cấp 1. Tuy nhiên các bạn vẫn gặp rất là nhiều khó khăn trong vấn đề nói tiếng Pháp. Chúng ta sẽ không lược qua tất cả các chủ điểm của cuốn Communication Processive du Français, mà chúng ta sẽ chỉ lược qua một số chủ điểm mà chúng ta sẽ dựa trên giáo trình Ante-Ego. Chúng ta sẽ bám sát vào giáo trình Ante-Ego để lấy chủ điểm cho sát với bài thi. Chúng ta cùng lướt qua giáo trình Je parle français, avant-propos là lời nói đầu. Phần Je parle français, phần sommaire, chúng ta sẽ có 3 partie. Partie première, partie deuxième et partie troisième. Exuma chúng ta có hai partie. Partie thứ nhất đó là các cái dạng thức. Partie thứ hai đó là comprehension organ. Và một cái partie cuối cùng đó là cái partie về đáp án của cuốn đó. Lâu mình không dạy sơ cấp, vì vậy là nếu như mà từ vựng của mình chưa đầy đủ hoặc là chưa ổn định thì các bạn cũng có thể bỏ qua cho, và các bạn có thể gửi thư góp ý thông qua địa chỉ email của mình. Địa chỉ email là Nguyễn Việt tnu95ship@gmail.com. Thứ hai là địa chỉ Facebook. Đây là địa chỉ Facebook của mình, các bạn cũng có thể vào đó. Chúng ta sẽ cùng đi vào phần đầu tiên của cuốn Je parle français. Đó là préparer, faire une entretien dirigé. Trong phần này chúng ta có 14 dossier. Tuy nhiên chúng ta sẽ học 10 dossier đầu, còn từ dossier 11 cho đến dossier 14 các bạn có thể tham khảo. Phần thứ hai đó là préparer, faire une échange d'information. Thì chúng ta cũng có 14 dossier, chúng ta có thể học 10 dossier đầu hoặc các cái dossier chẵn, dossier lẻ vân vân. Và phần thứ ba cũng có 14 dossier, đó là préparer un dialogue simulé, tức là người ta sẽ đưa ra các cái tình huống hay gặp trong đề DEF AA. Phần thứ hai là các cái phần liên quan đến
Consigne pour réviser la compréhension de l'organe niveau AA và échange d'information. Đó. Tức là chúng ta sẽ được nghe những cái thông tin, nghe những cái bài mẫu về Je parle français. Chúng ta đi vào dossier đầu tiên, đó là dossier A của phần première partie. Phần evaluation đó là phần đánh giá của ban giám khảo, chúng ta không cần quan tâm. Trước hết chúng ta sẽ cùng vào dossier A. Bài đầu tiên đó là les éléments de réponse. Chúng ta sẽ cùng đọc qua cái consigne người ta đưa ra cho chúng ta như sau. À l'aide des éléments de réponse et des questions de l'examinateur, écrivez chaque fois votre réponse de la partie réponse du candidat. Ensuite, faites la simulation à haute voix. Ở đây người ta cho các cái từ để chúng ta, các cái thành tố để chúng ta có thể sắp xếp thành câu trả lời. Và trong các cái thành tố này thì chúng ta có rất là nhiều các cái cụm từ. Ở dưới là câu hỏi của ban giám khảo. Khi phần giới thiệu bản thân của chúng ta vừa được nói xong thì ban giám khảo có thể hỏi chúng ta các câu hỏi. Chúng ta sẽ cùng xem những câu hỏi này nó là câu hỏi gì nhá. Examinateur, ban giám khảo. Réponse du candidat, đó là câu trả lời của chúng ta. Các bạn phải tự viết vào nhá. Câu hỏi thứ nhất. Bonjour, comment vous vous appelez? Hoặc comment vous appelez-vous? Bạn tên là gì? Tất nhiên câu trả lời sẽ là je m'appelle, oui, ça va, đúng không? Je m'appelle Viết, đúng không? Quel est votre âge? Bạn bao nhiêu tuổi? Quel est votre âge? Đúng không? Các bạn chú ý trong các cái video mà dạy nói và dạy kỹ năng nghe hay dạy kỹ năng đọc, kỹ năng viết mình đều phát âm tất cả các từ. Vì vậy các bạn cố gắng faire de l'attention và prononcer các cái les mots correctement. Chúng ta sẽ phát âm một cách chuẩn xác đầy đủ hơn. Thứ hai là chúng ta sẽ phải phát âm làm sao mà cho nó ổn định. Bởi vì sao? Bởi vì khi mà chúng ta nghe được thì chúng ta sẽ nói được, đúng không? Mà chúng ta nói được thì chúng ta cũng sẽ nghe được. Như vậy hai cái đó nó sẽ giúp đỡ cho chúng ta. Còn về phần đọc thì các bạn cố gắng học thuộc lòng từ mới, đúng không? Apprendre par cœur, đúng không? Cái phần nói này ấy, thì các bạn sẽ nghe và các bạn sẽ bắt chước lại mình thôi. Mình sẽ cố gắng kiếm cái screen recorder mà có thể show được cả mặt của mình để các bạn có thể nhìn được một góc và các bạn sẽ bắt chước được cái khẩu hình, chắc là từ các cái video sau. Ok, hôm nay ta sẽ học 5 dossier đầu tiên của phần partie A, entretien dirigé. Quel est votre âge? Quel est votre âge? Bạn bao nhiêu tuổi? Quelle est votre nationalité? Quelle est votre nationalité? Bạn là quốc tịch nào? Vous habitez où? Vous habitez où? Bạn sống ở đâu? C'est loin d'ici? C'est loin d'ici? Nó có xa ở đây không? Parlez-moi de votre famille. Parlez-moi de votre famille. Bạn hãy nói cho tôi về gia đình của bạn. Qu'est-ce que vous aimez faire le week-end? Qu'est-ce que vous aimez faire le week-end? Bạn làm gì? Bạn thích làm gì vào cuối tuần, đúng không? Le cộng với lại từ chỉ từ ngày tháng, tức là tous les week-ends. Vous aimez le sport? Lequel? Vous aimez le sport? Lequel? Bạn có thích thể thao không? Nếu thích thì môn nào? Quel est votre actrice ou acteur préféré? Quel est votre acteur ou actrice préféré? Diễn viên nam hay diễn viên nữ yêu thích của bạn là ai? Aimez-vous lire? Aimez-vous lire? Bạn thích đọc không? Aimez-vous écouter de la musique? Aimez-vous écouter de la musique? Bạn có thích nghe nhạc không? Vous habitez dans un appartement ou une maison individuelle? Vous habitez dans un appartement ou une maison individuelle? Bạn thích sống ở trong một căn hộ hay một ngôi nhà độc lập? Tức là chúng ta có nhà riêng á. Qu'est-ce que vous aimez faire en général? Qu'est-ce que vous aimez faire en général? Thông thường thì bạn thích làm gì? Như vậy ở đây chúng ta có các cái cấu trúc câu chúng ta cần phải nắm bắt được. Đó là parler de, structure de la langue. Các bạn phải nắm được các cái cấu trúc câu. Thứ nhất đó là cấu trúc câu parler de, nói về cái gì, de quelque chose, nói về cái gì. Thứ hai đó là các cấu trúc câu, đúng không? Faire le week-end,
Aime faire le week-end, hay còn gọi là faire quelque chose le week-end, đúng không? Thích làm cái gì vào cuối tuần. Cấu trúc câu thứ 3 đó là aimer le sport, đúng không? Chúng ta sẽ học các cấu trúc câu đó là aimer này, détester này, adorer này và préférer này. Thì chúng ta sẽ cộng với động từ nguyên thể các bạn nhé, cộng với động từ nguyên thể. Ví dụ j'aime manger, ví dụ j'aime manger, đúng không? Thứ hai, ví dụ j'aime manger du pain, tôi thích ăn bánh mì. Thứ hai, đó là những bọn này ngoài ra nó còn cộng với cả một là cộng với lại động từ nguyên thể. Thứ hai, đó là cộng với lại gì ạ? Le, la, les và cộng với non. Ví dụ j'aime la pluie, tôi thích mưa. Đó là le la les, đúng không? Structure de la langue. Cấu trúc tiếp theo của chúng ta cần nắm bắt được đó là cụm từ écouter de la musique. Écouter de la musique, đó là listen to music. Listen to music. Nghe nhạc, đúng không? Các bạn chú ý nhé, de la musique. Tiếp theo chúng ta có cấu trúc là habiter dans un appartement ou habiter dans une maison individuelle. Chúng ta chỉ cần đến dans une maison là được rồi. Habiter dans un appartement, sống ở trong căn hộ, và habiter dans une maison, chúng ta có thể là maison individuelle, một căn nhà độc lập, đúng không? Hoặc habiter đi với giới từ a. Ví dụ habiter à Hải Dương, habiter à Hà Nội. Excuse-moi, cái chữ y mà có hai dấu đâu rồi, tôi không nhớ. Nhưng nếu nói habiter mà đi với lại, thôi được rồi, cái phần đó chúng ta sẽ đi vào ngữ pháp nhiều hơn. Đó, chúng ta hôm nay nói mà. Và cuối cùng là faire en général, thông thường bạn thích làm gì, đúng không? En général bằng với từ general, đúng không? Đó. Chúng ta cùng đọc các cấu trúc câu. Structure de la langue. Parler de quelque chose. Parler de quelque chose. Aimer faire quelque chose le week-end. Aimer faire quelque chose le week-end. Aimer, détester, adorer, préférer. Aimer, détester, adorer, préférer. J'aime manger du pain. J'aime la pluie. Écouter de la musique. Habiter dans un appartement. Habiter dans une maison individuelle. Habiter à Hải Dương. Habiter à Hà Nội. En général. Vậy đối với những câu hỏi này chúng ta sẽ trả lời như thế nào, đúng không? Chúng ta sẽ cùng lướt qua một số từ mới ở bên trên, sau đó mình sẽ show câu trả lời luôn cho các bạn và các bạn sẽ
Phê copy cái câu trả lời đó lại nhé. Và chúng ta sẽ luyện tập cứ một người hỏi một người trả lời, một người hỏi một người trả lời, rồi dần dần chúng ta sẽ có thể parler bien le français. Maison individuelle bord de la mer. Bord de mer đó là gì? Một căn nhà độc lập. Bord de mer là ở bờ biển. Rock et ra, écoutez. Nhạc rock, nhạc ra, nghe. Préféré acteur George Clooney. Yêu thích diễn viên nam đó là George Clooney. Être Suisse, người Thụy Sĩ. Lire roman aventure, thích đọc và tiểu thuyết trinh thám. Habiter centre-ville 15 minutes, sống ở trung tâm thành phố, mất 15 phút đi bộ. Temps libre, internet surfer, thời gian rảnh rỗi lên internet và lướt web. S'appeler George, được gọi là George. De sœurs, pas de frères, tôi có 2 chị gái, không có anh trai. Préféré sport d'équipe foot, tôi thích này các môn thể thao chơi theo đội và môn bóng đá. Avoir 13 ans, có 13 tuổi. Cinéma, aimer copain, xem phim, thích bạn bè. Chúng ta cùng mở cua ghi, bởi vì mình dạy theo video cho nên mình sẽ hướng dẫn các bạn xem cua ghi ngay lập tức. Đây là cua ghi của phần Entretien dirigé 1. Chúng ta sẽ cùng đọc 12 phần câu này nha. Câu 1. Je m'appelle Georges. Je m'appelle Georges. Tên của tôi là Georges. J'ai 13 ans. J'ai 13 ans. Tôi 13 tuổi. Je suis Suisse. Je suis Suisse. Tôi là người Thụy Sĩ. J'habite au centre-ville à 15 minutes d'ici. J'habite au centre-ville à 15 minutes d'ici. Chúng ta có từ centre-ville là trung tâm thành phố là giống đực. Vì vậy habiter đi về dưới từ A sẽ chuyển A cộng L tạo thành O. J'ai des sœurs, je n'ai pas de frères. J'ai des sœurs, je n'ai pas de frères. Tôi có 2 chị gái, không có anh trai. J'aime bien aller au cinéma avec mes copains. J'aime bien aller au cinéma avec mes copains. Tôi thích đi xem phim với lại bạn bè của tôi. Je préfère les sports d'équipe comme le foot. Je préfère les sports d'équipe comme le foot. Tôi thích các môn thể thao chơi theo đội, đặc biệt là môn bóng đá, hoặc là như là môn bóng đá. Je préfère, excusez-moi, câu 8. Mon acteur préféré c'est George Clooney. Mon acteur préféré c'est George Clooney. Từ préféré ở đây là tính từ được thành lập từ động từ préfère, préféré, đúng không? Nói nó hơi khó hiểu một tí. Động từ préféré của các em chia như sau. Đây là động từ préféré. Nhưng khi chúng ta chuyển sang hình thức tính từ của nó thì nó sẽ là gì? Préféré. Đó. Nếu như giống cái ta sẽ thêm đuôi ơ vào. Ví dụ diễn viên yêu thích của tôi là mon acteur préféré est, đúng không? Hoặc mon actrice là diễn viên giống cái, đúng không? Thì sẽ là préféré và thêm ơ est. Đó. Như vậy bản thân từ préféré nó có chức năng làm động từ và có chức năng làm tính từ, đúng không? Tiếp. Câu số 9. Oui, je lis les romans d'aventure. Oui, je lis les romans d'aventure. Vâng, tôi đọc tiểu thuyết trinh thám, tiểu thuyết thám hiểm. Oui, j'écoute du comédie. Oui, j'écoute du comédie. Vâng, tôi nghe nhạc rock và nhạc ra. J'habite dans une maison individuelle au bord de la mer. J'habite dans une maison individuelle au bord de la mer. Tôi sống trong một căn nhà độc lập ở bờ biển. Chúng ta có từ bờ biển. Đó là từ au bord de la mer. Hoặc là sur la plage, trên bãi biển, on the beach.
Câu 12. Quand j'ai du temps libre, j'aime bien surfer sur Internet. Quand j'ai du temps libre, j'aime bien surfer sur Internet. Khi tôi có thời gian rảnh rỗi, tôi rất là thích gì? Lướt web. Như vậy, đây là 12 câu trả lời mẫu cho bài đầu tiên, đó là Entretien dirigé. Giám khảo có thể hỏi các bạn các câu hỏi khác, nhưng đa số các câu hỏi thường xoay quanh các cái chủ đề về đời sống hàng ngày, về gia đình, sở thích, rồi thích làm gì, có anh chị em hay không, nói về gia đình, nói về ngôi nhà, vân vân. Đó, chúng ta chỉ xoay quanh như vậy thôi. Chúng ta chuyển sang dossier số 2 trong phần Je parle le français. Dossier số 2 cũng tiếp tục bài tập tương tự như vậy. Chúng ta sẽ học các dossier lẻ và các dossier chẵn các bạn sẽ về nhà luyện tập, đúng không? Mình sẽ chữa 5 dossier đầu của mỗi một phần. Như vậy mỗi một video chúng ta sẽ học 2 dossier. Dossier số 2, préparer faire une entretien dirigé. Répondre à des questions planant le choix de ses préférences, de ses activités, etc. Consigne à l'aide des éléments de réponse. Des questions de l'examinateur. Écrivez chaque fois votre réponse de la partie réponse du candidat. Ensuite, fait la simulation à haute voix. Des éléments de réponse. Chúng ta có các từ. Cột A, 14 janvier, anniversaire. Ngày 14 tháng 1, sinh nhật. Cuisinier, spaghetti, des fois. Nấu ăn, spaghetti và thỉnh thoảng có một quelquefois đó. Oui, ami, activité extrascolaire. À vâng, với bạn và các cái hoạt động ngoại khóa như ngày giờ lên lớp. S'entendre, étudier, devoir. Nghe, học và bài tập về nhà. Apprendre hoặc là devoir có thể là về nhà. Apprendre histoire culture. Học lịch sử và văn hóa. 3 semaines colonie juillet aller. 3 tuần ở cái vùng đất đó này. Juillet aller là vào tháng hình như là thuộc địa thì phải, từ colonie là thuộc địa. Juillet là tháng 7 và aller là đi go. Chinois restaurant aller. Trung Quốc nhà hàng và đi. Se reposer, télévision, soir. Giải trí, se reposer là tự mình giải trí đó. S'entendre vậy đó. Télévision là truyền hình vô tuyến. Và soir vào buổi tối. Deux fois phim copain, 2 lần phim với bạn. Acheter CD jeux video, mua CD và jeux video. Se relaxer cũng bằng với se reposer, đó là giải trí. Chambre là căn phòng. Boom, été chez moi. Chúng ta cùng đi vào phân tích các câu hỏi. 12 câu hỏi của chúng ta như sau. Câu hỏi thứ nhất. Aimez-vous aller manger au restaurant? Aimez-vous aller manger au restaurant? Bạn có thích đi ăn ở nhà hàng hay không? Qu'est-ce que vous aimez bien faire le soir? Qu'est-ce que vous aimez bien faire le soir? Bạn thích làm gì nhất vào buổi tối? Vous vous faites facilement de nouveaux amis. Vous vous faites facilement de nouveaux amis. Facilement là đi từ tính từ facile. Đó là facilement là dễ dàng. Bạn có dễ dàng kết bạn không? Faire facilement de nouveaux amis. Kết bạn mới dễ dàng. Chúng ta cùng có từ mới của dossier 2, đúng không? Chúng ta có từ faire facilement de nouveaux amis. Sau này chúng ta sẽ học về tính từ, chúng ta sẽ biết tại sao là de. Đó là nếu như tính từ đứng trước danh từ và tính từ đó ở hình thức số nhiều và danh từ cũng ở hình thức số nhiều thì de sẽ chuyển thành de. Chúng ta có cụm từ manger au restaurant. Đi ăn ở nhà hàng hoặc aller manger au restaurant, đúng không? Hoặc aller au restaurant, đi ra nhà hàng. Tiếp theo chúng ta có từ c'est quand votre anniversaire. C'est quand votre anniversaire. Bạn sinh nhật vào thời gian nào? Quand, khi nào? Câu 5. Qu'est-ce que vous achetez avec votre argent de poche? Qu'est-ce que vous achetez avec votre argent de poche? Thế bạn có thể mua được gì với số tiền của bạn, đúng không? Chúng ta có từ argent, danh từ giống đực, đó là tiền trong tiếng Pháp.
Avez-vous déjà organisé une boum? Avez-vous déjà organisé une boum? Đây là cấu trúc của tiếng Pháp của phần passé composé, bởi vì chúng ta thấy có từ gì? Déjà nó bằng với từ, nó giống như từ already trong tiếng Anh đó, nó là đã rồi. Thứ hai chúng ta có từ AV. AV là giống như kiểu là trợ động từ trong tiếng Pháp. Trợ động từ trong tiếng Pháp này nó bổ sung, nó nhằm để cho chúng ta biết được là nó là thời nào. Đó là chúng ta nhìn từ organiser có e có dấu sắc đó, đó, thì chúng ta biết đây là thời quá khứ. Avez-vous déjà organisé une bombe? Đơn giản thôi, bạn đã bao giờ thả bom chưa, đúng không? Vous allez souvent au cinéma? Vous allez au cinéma? Bạn có thường xuyên đến thì rạp chiếu phim không? Souvent bằng với từ sometimes. I'm sorry, parfois là sometimes, souvent là often đó. Aimeriez-vous passer quelques jours dans une colonie de vacances? Aimeriez-vous passer quelques jours dans une colonie de vacances? Ở đây chúng ta có từ aimeriez, đó là thức conditionnel dùng để nói một cách trang trọng lịch sự. Thì bạn có thích trải qua kỳ nghỉ? Passer quelques jours là trải qua kỳ nghỉ. Dans une colonie de vacances, tại một cái khu vực mà colonie de vacances đó là trại hè. Còn nếu từ colonie đứng độc lập một mình thì nó lại có nghĩa là thuộc địa. Chúng ta có từ colonie de vacances. Như vậy ta có từ mới. Passer quelques jours. Trải qua vài ngày. Colonie de vacances là gì ạ? Trại hè của Pháp, đúng không? Savez-vous cuisiner? Que savez-vous faire? Bạn có biết nấu ăn không? Nếu biết nấu thì bạn nấu món gì? Où est-ce que vous aimez vous détendre? Où est-ce que vous aimez vous détendre? Bạn thường giải trí hoặc thư giãn ở đâu? Quelle matière scolaire préférez-vous? Pourquoi? Quelle matière scolaire préférez-vous? Pourquoi? Môn học yêu thích nào ở trường mà bạn thích? Đó là gì? Vấn đề là tại sao? Chúng ta có từ matière scolaire, giống như kiểu là các cái hoạt động và các cái lĩnh vực ở trường mà chúng ta thích, gọi là major scholar. Quels sont vos rapports avec vos frères et sœurs? Quels sont vos rapports avec vos frères et sœurs? Theo bạn thì bạn nhận xét gì về anh chị của bạn? Chúng ta vừa xem 12 câu hỏi, bây giờ chúng ta sẽ cùng xem 12 câu trả lời để chúng ta biết họ trả lời như thế nào. Câu thứ nhất họ trả lời như sau. Oui, j'aime beaucoup aller au restaurant chinois. Oui, j'aime beaucoup aller au restaurant chinois. Vâng, tôi rất là thích đi đến nhà hàng Trung Quốc. Le soir, je me repose et je regarde la télévision. Le soir, je me repose et je regarde la télévision. Vào buổi tối, tôi thường gì? Thư giãn và gì? Xem tivi. Chúng ta có từ xem tivi là regarder la télévision. Tiếp. Câu số 3. Oui, je me fais facilement des amis dans mes activités extrascolaires. Oui, je fais facilement des amis dans mes activités extrascolaires. Vâng, tôi thì kết bạn rất là dễ trong những cái hoạt động xã giao, tức là các cái hoạt động mà không gọi là hoạt động giáo dục ngoài giờ lên lớp đó, hoạt động giờ chơi á. Mon anniversaire c'est le 14 janvier. Mon anniversaire c'est le 14 janvier. Sinh nhật của tôi đó là vào ngày 14 tháng 1. J'achète des CD de musique et des jeux vidéo. J'achète des CD de musique et des jeux vidéo. Tôi mua các cái đĩa CD âm nhạc và chơi điện tử và các cái trò chơi điện tử. Cet été, j'ai organisé une boum chez moi. Cet été, j'ai organisé une boum chez moi. Mùa hè này tôi tổ chức một buổi bùng ở tại nhà tôi. Thực ra từ bùng có nghĩa là thả bom, nhưng ngoài ra chúng ta cũng có thể hiểu đơn giản đó là một buổi tiệc bất ngờ, một cái buổi tiệc để mở đầu cho cái
occasion, cái occasion nào đó. Oui, j'y vais avec mes copains 2 fois par mois pour voir les nouveaux films. Oui, j'y vais avec mes copains 2 fois par mois pour voir les nouveaux films. Từ y là đại từ thay thế, pronoun y thay thế cho danh từ chỉ nơi trốn hoặc danh từ đi với lại động từ đi với giới từ a và có danh từ đằng sau thì chúng ta thường là thay bằng y. Vâng, thì chúng ta cái đấy cứ học ở phần ngữ pháp nhé. Đó là couple déjà indicates the pronoun y. Vâng, tôi đi đến đó với bạn bè của tôi 2 lần trên một tháng để xem những bộ phim mới. Chaque année, je vais en colonie 3 semaines au mois de juillet. Chaque année, je vais en colonie 3 semaines au mois de juillet. Mỗi năm tôi đi nghỉ hè, tôi được nghỉ hè là 3 tuần vào tháng 7. Câu 9. Je cuisine des fois de pâtes spaghetti à la sauce tomate. À la sauce tomate, sốt cà chua. Je cuisine des fois des spaghetti à la sauce tomate. Tôi cũng nấu mì spaghetti Ý với lại sốt cà chua. Je me glace dans ma chambre. Je me glace dans ma chambre. Tôi giải trí ở trong phòng của tôi thôi. Je préfère l'histoire car j'apprends la culture des différents pays. Je préfère l'histoire car j'apprends la culture des différents pays. Tôi rất là thích lịch sử bởi vì tôi muốn học về văn hóa của các nước khác nhau trên thế giới. Je m'entends très bien avec mes frères et sœurs. Nous étudions et nous faisons nos devoirs ensemble. Je m'entends très bien avec mes frères et sœurs. Nous étudions et nous faisons nos devoirs ensemble. Tôi học với lại anh trai và chị gái của tôi. Chúng tôi học và làm bài tập về nhà cùng nhau. Chúng ta có trạng từ ensemble. Ensemble là adverb, tức là cùng nhau. Ví dụ, j'étudie, nous étudions ensemble. Chúng tôi học cùng nhau. Như vậy chúng ta vừa kết thúc dossier 1, dossier 2 của phần Je parle français với kỹ năng thực hành nói. Hy vọng các bạn sẽ thực hành nói nhiều hơn. Các bạn có thể là một người đóng giả là examinateur, một người đóng giả là candidat, một người hỏi, một người trả lời, sau đó chúng ta đọc ngược lại. Thực ra tiếng Pháp thì chỉ đơn giản, đó là các bạn chỉ cần luyện tập nhiều, nó sẽ thành quen. Bây giờ chúng ta sẽ cùng luyện tập cả về examinateur và candidat. Thì các bạn sẽ, một người đọc là examinateur, chúng ta sẽ đọc lại 12 câu hỏi trên và một người là candidat sẽ trả lời. D'accord? Trước khi kết thúc thì mình muốn giới thiệu các bạn về phần đó là phần se présenter, giới thiệu bản thân. Thì phần giới thiệu bản thân của một bài thi tiếng Pháp của các bạn thì các bạn cần trả lời được các cái câu hỏi, các cái ý như sau. Các bạn cố gắng sử dụng các cái phần giới thiệu bản thân rất là tốt. Vậy bây giờ chúng ta sẽ cùng xem video một lượt. Các bạn sẽ xem video French Dance. Tên video là French Dance 1-1-2 Speaking Exam Practice cho 30 question preparation Dance 1-1 oral. 30 câu hỏi topic để chuẩn bị cho bài thi Dance. Các bạn ấy quan sát thật kỹ cách người ta trả lời. Tuy nhiên có một số những phần về lỗi chính tả cho nên là mình sẽ chỉ ra cho các bạn sau. Top 30 question examiner can ask in the examination French speaking practice.
Câu đầu tiên, vous vous appelez comment? Je m'appelle Marco. Bạn tên là gì? Tôi tên là Marco. Quelle est votre nationalité? Bạn quốc tịch gì? Je suis indien. Tôi là người Ấn Độ. Quelle est votre ville d'origine? Bạn đến từ quê của bạn ở đâu đó? Hoặc là d'où venez-vous? Đúng không? Je suis Chandigarh. Tôi đến từ Chandigarh. Quelle est votre date de naissance? Je suis né le 27 juin 1995. Tôi sinh ngày 27 tháng 6 năm 1995. Vous avez quel âge? Bạn bao nhiêu tuổi? J'ai 22 ans. Tôi 22 tuổi. Vous habitez où? Bạn sống ở đâu? J'habite à Chandigarh. Décrivez votre vie. Thì mình nghĩ là đối với trình độ Dev A1 các bạn cũng không cần phải mô tả kỹ đâu. Cái phần này chúng ta có thể chuyển thành bài viết. Vậy bây giờ mình sẽ cùng xem qua xem là bạn Marco, bạn giới thiệu như thế nào về thành phố của bạn. Bạn ấy giới thiệu rất là hay, đúng không? Bạn chỉ giới thiệu rất là ngắn gọn. Tuy nhiên chúng ta có thể lướt lại hoặc là tìm hiểu kỹ hơn. Ở phần viết chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn về phần cách mô tả để viết một bài viết mô tả thành phố. Quelle est votre situation familiale? Hoặc vous êtes célibataire? Bạn, tình trạng hôn nhân và gia đình của bạn thế nào? Tôi độc thân. Est-ce que vous aimez le sport? Bạn có thích chơi thể thao không? Oui, madame, j'aime le sport et je joue au football. Vâng thưa cô, em rất là thích chơi thể thao và em chơi bóng đá. Quels sont vos loisirs? J'aime beaucoup les romans. Ờ, Hoạt động. Cái sở thích của bạn là gì? Tôi rất là thích đọc. J'aime bien écouter la musique classique. Tôi thích nghe nhạc cổ điển. Qu'est-ce que vous faites pendant votre temps libre? Câu này cũng tương tự như câu trên, đó là gì? Bạn làm gì trong thời gian? Pendant mon temps libre, je fais beaucoup de choses comme je regarde la télévision et parfois je joue aux jeux vidéo. Trong thời gian rảnh rỗi thì tôi làm rất là nhiều thứ, ví dụ như là xem tivi này, chơi điện tử. Quelle est votre profession? Je suis étudiant en médecine. Thực ra, en médecin, mới đúng, en médecin. Nghề nghiệp yêu thích của bạn là gì? Tôi xin lỗi, đó là bạn làm nghề gì? Je suis étudiant en médecine, tức là tôi là... bạn nói đúng rồi, medicine đó là ngành học bác sĩ, còn medicine là bác sĩ. Tôi là sinh viên ngành y. Quelle est votre saison préférée? Bạn thích mùa nào nhất? Mùa nào bạn thích hơn? Je préfère la saison hiver. Il neige en hiver. Et je l'aime beaucoup. Âm L phẩy là lược là COD của động từ aimer. Tôi thích mùa đông và vào mùa đông thì trời có tuyết và tôi rất là thích điều. Quel est votre plat préféré? Món ăn yêu thích của bạn là gì? J'aime bien manger des pâtes, les pâtes. Tôi rất là thích ăn mì. D'où d'après nous vous le saucez? Bạn học tiếng Pháp ở đâu? J'apprends le français de Sucube.
Tôi học tiếng Pháp ở trường Suiquipe. Pourquoi apprenez-vous le français? Tại sao bạn thích học tiếng Pháp? J'apprends le français parce que je veux visiter la France avec ma famille. Je veux lire des romans français. Je veux regarder des films françaises. Je veux comprendre la culture française. Et c'est pourquoi j'apprends le français. Tôi học tiếng Pháp bởi vì tôi muốn đi thăm Pháp với gia đình của tôi muốn đọc tiểu thuyết bằng tiếng Pháp, tôi muốn xem phim tiếng Pháp, tôi muốn tìm hiểu về văn hóa Pháp và đó là lý do tại sao tôi học tiếng Pháp. Qui vous enseigne le français? Ai là giáo viên dạy tiếng Pháp của bạn? Ai dạy bạn tiếng Pháp? Mon professeur s'appelle Monsieur Nitin. Giáo viên của tôi là thầy Nitin. Décrivez votre professeur. Hãy mô tả cho tôi về giáo viên của bạn. Décrivez votre professeur. Il a 34 ans, il habite à Chaliga, il est très sympa, gentil, il va à la gym tous les jours. Il aime manger le poulet, il est imaginatif, créatif. Quand j'ai un problème, il trouve toujours une solution pour moi, il est le meilleur. Giáo viên của tôi, thầy 34 tuổi, thầy sống ở vùng Chaliga, thầy rất là thân thiện và dễ gần. Thầy ấy đi tập gym tất cả các ngày trong tuần, ngày nào cũng đi tập gym. Thầy ấy gì? Thích ăn thịt gà. Thầy là một người imaginative, có trí tưởng tượng, creative, có khả năng sáng tạo. Khi tôi gặp một vấn đề thì thầy đều tìm cho tôi một biện pháp giải quyết, đúng không? Đều tìm cho tôi một lối đi, một giải pháp. Il est le meilleur, thầy là người tuyệt vời nhất. Depuis combien de temps étudiez-vous le français? Depuis combien de temps étudiez-vous le français? Bạn học tiếng Pháp được bao lâu rồi? Ça fait 2 mois que j'apprends le français. Được 2 tháng kể từ khi tôi học tiếng Pháp. Que giống như từ that. Il y a combien de membres dans votre famille? Gia đình bạn có bao nhiêu người? Il y a 4 membres dans ma famille. Mon père, ma mère, mon frère et moi. Trong gia đình tôi có 4 người, đó là bố tôi, mẹ tôi, anh trai và tôi. Sau đó người ta sẽ hỏi một số thông tin cũng tương tự như là tuổi, tên của các thành viên trong gia đình. Où habitez-vous, dans un appartement ou dans une maison? Câu này rất quen đúng không? Bạn sống ở trong căn hộ hay là trong ngôi nhà? J'habite dans un appartement. Tôi sống ở trong một căn hộ. Hãy mô tả căn hộ của bạn. Phần này chúng ta tận dossier 9 mới học cơ, vì vậy chúng ta không cần. Vous vous réveillez à quelle heure? Bạn thức dậy vào lúc mấy giờ, đúng không? Je me réveille tous les jours à 7 heures du matin. Tôi thức dậy vào lúc 7 giờ buổi sáng.
Qu'est-ce que vous mangez au petit déjeuner? Je mange du pain avec du beurre et je bois un verre de l'air. Bạn ăn gì cho bữa sáng? Tôi ăn bánh mì và bơ và tôi uống một cốc sữa. À quelle heure dormez-vous? À quelle heure dormez-vous? Je dors vers 11 heures. Bạn ngủ lúc mấy giờ? Tôi ngủ lúc 11 giờ, khoảng 11 giờ. Quel est votre numéro de portable? Hoặc quel est notre numéro de téléphone? Số điện thoại của bạn là thế nào? Mon numéro de portable est 98 76 50 27 95. Đó là 98 76 50 27 và 95. Quel est votre adresse électronique? Địa chỉ email của bạn là thế nào? Hoặc địa chỉ thư điện tử của bạn thế nào? Mon adresse électronique est marco@gmail.com. Đó là marco@gmail.com. Oui, c'est très bien, đúng không? Như vậy chúng ta vừa rồi đã đi lướt qua video để chúng ta biết được phần thứ nhất người ta thường hỏi những câu gì. Bây giờ các bạn sẽ cùng xem tiếp một video thứ hai, đó là video chúng ta sẽ cùng xem là ban giám khảo trong phần thi DELF A1 của kỳ thi quốc tế sẽ hỏi thí sinh những câu như thế nào. Và phần thi này thì được ghi âm lại vì vậy nó hơi khó nghe. Và các bạn chú ý nghe. Sau đó khi đi thi các bạn thực tế cũng sẽ như vậy, các bạn sẽ gặp hai giám khảo ngồi và chúng ta sẽ có hai thí sinh vào cùng một lúc, hoặc nếu như có giảng viên thì sẽ là một giám khảo ngồi. Et bon courage. Như vậy vừa rồi đã là xong phần partie A, đó là entretien dirigé. Và các bạn có biết được là quelle est sa profession? Il est un pilote. Anh ấy là một gì? Je suis étudiant, vậy il est pilote. Anh ấy là một phi công, phi hành gia. Anh ấy là một phi công. Và anh ấy đang trong thời kỳ s'entraîner, thời kỳ luyện tập, thực hành bay. D'accord? Trong bài học lần tới, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu hai dossier tiếp theo của phần thứ nhất, partie A et. Và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu hai dossier đầu tiên của partie 2, đó là poser des questions pour les examinateurs, c'est échange d'informations avec les examinateurs. Chúc các bạn thực hành tốt và luyện tập thật tốt tiếng Pháp. Et maintenant, c'est le temps pour dire au revoir et à la prochaine.